Åsne? Nej, jag ska en stol. Det är bra. Jag ska be. Vad ska? Och kalla en yoga, lek en yoga i går, va? Lek en yoga i går. Oh, dunk häng dunk kan. Det är sjung sjung på det igen. Ni tar med mig, tar med mig. Si, tar med mig. Här. Gå ner på, Bella, gå ner på. Gå ner på, gå ner på, gå ner på. Gå ner på, gå ner på. À, cốm lông bài, cốm lông bài. Ui, cốm lông bài lộn, cốm lông bài. Cốm lông bài. Thì ơn sư sư ra cái mì sư sư thôi mì tay mùa. Hả? Vì sư kia em sư khá mì ăn gà sư mùa. Nè, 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 mùa khá mà nó. Nè, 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 video nó xỉn lên nè, video xỉn lên. Bye bye gần, bye bye, bye bye, bye bye. Sao bà đi khá cô nhai gần. Sao bà đi khá cô nhai ịt lên luôn, chả đây mong hình luôn. Sao bà đi khá cô nhai gần lên luôn, chả đây liếp bài. Sao đi khá. Hi. ก็ต้องสวัสดีค่ะก่อนไงต้องทำสวัสดีค่ะสวยๆอย่างนี้